Tôi ngày xưa cũng đã từng ước sau này mình lớn sẽ đi muôn nơi khắp phương trời. Rồi cuộc đời đã đưa tôi đi rất xa, người ước mơ giờ đã chắp cánh người sắp ước mơ. Và tôi gieo mầm xanh ấy cho cuộc đời, nhẹ vùn tay và tiêu tưới lên cao vời. Đến một ngày tương lai rồi mầm xanh kia sẽ tỏa bóng râm chờ che các con đường. Ai rồi cùng bước qua cuộc đời, để lại những hành trang ở đây thế giới. Sẽ thật đẹp nếu như một ngày ta mỉm cười buông tay ở dưới tán cây mình gần.